Apex Legends là tựa game bắn súng góc nhìn thứ nhất mới xuất hiện trên thị trường nhưng ngay lập tức đã gây chấn động và tạo nên cơn sốt mới trong làng game thế giới. Chỉ trong 3 ngày, game đã cán mốc 10 triệu người chơi. Apex Legends có lớp nhân vật khá đa dạng, bao gồm 8 Legend. Mỗi Legend này sở hữu cho mình một kỹ năng đặc biệt riêng, có những ưu, nhược điểm. Các nhân vật trong game được chia thành 3 nhóm chính: tấn công, phòng thủ và hỗ trợ. Và nốt hao, kỹ năng nổi tại, lần theo dấu vết của kẻ địch. Kỹ năng bị động, nhìn xuyên thấu qua tường, cây. Kỹ năng đặc biệt, khóa thú, tăng cường toàn bộ giác quan cũng như tốc độ. And the ultimate beast mode. It's rare that the hunter does not take down the prey. Ahead, we talk of victory and slaughter. Standing at 6'4" and weighing in at 265 pounds, it's hard to miss Makoa Gibraltar. Gibraltar's presence on the arena floor can always be felt in both his might and personality. Tạo ra một đợt tấn công bằng A sóng gentle công kích giant at không được heart, chỉ he định. lives by the Ceres search and rescue motto to be the shield for those in need. Whether it's dropping his protective dome, taking fire with his shield, or unleashing his devastating orbital strike, Signaling an airstrike. you know when Gibraltar's around. This is Gibraltar's match. Life, kỹ năng nội tại, Better known công as kích độ độ Lifeline, nhanh hơn, AJ có đá has chắn devoted her khiêu life từ độ to độ helping và those sửa in còn need. công kích nhanh hơn This 25%. combat medic is the ultimate Kỹ năng bị support động, element to any squad. tạo ra một đôi đặc biệt bay bên She cạnh khả boasts năng the phục hồi máu. fastest revival time with cover. Kỹ năng đặc biệt mang tới một thùng hàng gồm các sản phẩm ngự chất lượng cao. And the crowd favorite, her care package. And though small in stature, Ready to go. Lifeline's always down for a fight. Remember this. I'm the one you should have concerns about. Bangalore, Get ready for a world kỹ năng nội tại, Sergeant First Class Anita sẽ tăng tốc độ Williams, khi xung đoạn. 401-38416. Kỹ năng bị động, Call sign tạo ra bóng khói trên mắt kẻ thù. This former military weapons Kỹ năng đặc biệt, expert can use her smoke gọi và launcher thực hiện and cuộc speed công kích burst to xung quickly quanh elude khu vực and đánh get the dấu. drop on any opponent. You're just another KIA on my resume. With the widest area of effect, her rolling thunder ability is the true game changer. Real men use iron sights. I use heavy artillery. Phasing between dimensions Why? has shown Wraith the Kỹ năng nội alpha tại, every single nhận được thông báo khi Try not to blink. có nguy hiểm A khắc side khe. effect of the technology, Kỹ năng the bị động, voices in her head now echo the xuyên không. infinite possibilities. But Kỹ she năng đặc has biệt, learned to trust tạo the ra một cổng research. dịch chuyển tức thời. By dropping into the void, she's rendered nearly undetectable. Maybe in another time or space, you killed me, but not this one. And with enough energy, she can even open a dimensional rift linking two portals. Legends come from Fuck, all phải over the được. Outlands, and some of Kỹ them năng nội aren't tại, even human. Meet tìm kiếm vị trí Pathfinder, đồng bọn thu nhập. Kỹ năng bị động, a scouting bóng móc specialist. câu. This modified worker bot Kỹ năng đặc can use biệt, his grapple tạo ra một đường to zip line. easily get the drop on enemies and access hard-to-reach places. Pathfinder can also hack survey beacons to reveal the next ring location, while his zipline can provide the squad with a quick escape, giving a tactical advantage. Now, if he could just find his creator. You don't know where my creator is, do you? Many would call Caustic a Caustic. sociopath. He Kỹ năng wouldn't nội tại, classify it that way. không bị chiếm đoạt, có thể nhìn qua đám tự động. His Kỹ năng bị toxic động, gas traps can quickly ambush an entire dùng ga squad. cháp, bẫy kẻ thù. Immune to his Kỹ own năng đặc biệt, chemicals, he calmly bóng stalks khói. his subjects. A deterministic end will find you below. They say not all legends are heroes, and that's truly evident with Caustic. In the end, everything dies. Mirage doesn't Lý take ghét. himself too seriously. Kỹ năng nội tại, tạo ải khi bị hạ gục. But don't be Kỹ fooled. năng bị động, He's a tạo ải master of để đánh được kẻ deception. địch. This was just a Kỹ lovely năng đặc biệt, time. Thank you tạo for ra this. ải Equipped ba with the chiều most để advanced đối holographic technology, his illusions tăng can hiệu. trick even the most focused competitors. So make sure you know who you're shooting at all times. Because love him or hate him, It's dupes o'clock. Mirage brings that special something to the games. You got bamboozled. You better not come back to haunt me.